Chào cả nhà, đã lâu không gặp mọi người. Hôm nay là ngày cách ly thứ 20 mấy ở bên Malaysia rồi. Moon thì ngoài làm việc ở công ty ra cũng tranh thủ nấu một vài món ngon ngon. Tiện thể chia sẻ với mọi người công thức món ngon Malaysia là gà chiên với nghệ. Món này vừa ngon vừa dễ làm vô cùng luôn cả nhà ơi. Đầu tiên mình sẽ thái cà rốt miếng nhỏ như vậy nè. Đến lúc nấu món này thì vị cà rốt sẽ dễ quyện vào với thịt gà và đậu Hà Lan hơn. Đối với đậu Hà Lan thì mình sẽ cắt xéo như thế này, khoảng tầm 3 đến 4 cm. Lý do là vì lúc mình xào chung với cà rốt thì gia vị sẽ ngấm vào đậu nhanh hơn và đậu cũng sẽ ngon hơn nữa. Thịt gà mình thái miếng nhỏ, mình lựa phần ức gà bỏ ra để lúc chiên không bị bắn dầu ra ngoài nhiều. Thịt gà ở đây thì mình có ướp với 1 muỗng cà phê muối, 1 muỗng cà phê tiêu và 1 muỗng canh bột nghệ. Mình đảo đều thịt gà và gia vị rồi để như vậy trong vòng 15 đến 20 phút để gia vị thấm đều vào thịt gà nha. Sau khi làm nóng chảo thì mình làm nóng dầu ăn và cho gà vào chiên. Mình sẽ lật đều thịt gà để thịt chín đều và không bị cháy nhé mọi người. Mọi người thấy không, thịt gà có ướp chung với nghệ thì nó sẽ vào mà có màu cực kỳ đẹp luôn. Trời ơi, thịt gà nấu với nghệ là thơm quá trời thơm luôn á. Nghệ này có thể dùng để nấu món gà kho nghệ thông thường cũng bén cơm lắm nè. Mọi người nên thử nha. Lúc chiên thịt gà thì mọi người nhớ để ý đảo đều miếng thịt để thịt chín đều và thấm gia vị nha. Thêm nữa là vì mình chọn phần ức gà nên là thịt gà nó sẽ nhanh khô hơn, nên mọi người nhớ để ý phần này nữa nhé. Khi mà thịt chín thì mình sẽ cho ra tô, sau đấy thì cho đậu và cà rốt vào xào. Mình sẽ đảo hỗn hợp này đến lúc gần chín tới. Mình sẽ cho thêm một ít nước tương vào nếu bạn nào thích ăn mặn. Không thì có thể đợi đến lúc sau thì mình có thể nêm lại cho vừa ăn. Sau đấy thì mình sẽ cho thịt gà đã chiên vàng vào xào chung với đậu và cà rốt và cho thêm 1 đến 2 muỗng canh nước tương vào đảo đều chảo cho gia vị ngấm vào món ăn. Mình có thể thêm tiêu hoặc ớt nếu như bạn nào muốn ăn cay nha. Dreams can last forever, 'cause I still dream of you. Ta-da! Vậy là món ăn siêu đơn giản, siêu ngon đã hoàn thành rồi. Hy vọng mọi người có thể thử và nấu thành công món gà chiên nghệ này nha. Và chia sẻ với Moon ở phần bình luận nếu như bạn làm thành công. Tạm biệt mọi người và hẹn gặp lại mọi người một ngày sớm nhất. Bye bye!